Chứng đạo ca. Anh thấy chăng? Tuyệt học vô vi nhàn đạo nhân, chẳng trừ vọng tưởng, chẳng cầu chân. Vô minh thật tánh, tức Phật tánh. Huyển hóa không thân, tức Pháp thân. Pháp thân giác liễu vô nhất vật, bổn nguyên tự tánh, thiên chân Phật. Mây trôi năm uẩn không đến đi, bọt nước ba độc chìm hư nổi. Chứng thật tướng vô nhân pháp, diệt nghiệp vô gián khoảnh sắc na. Nếu đem vọng ngữ lừa chúng sanh, tự chuốc rút lưỡi trần sa kiếp. Đốn giác liễu Như Lai thiền, lục độ vạn hạnh thể viên dung. Khi mộng thấy rõ có sáu nẻo, giác rồi rỗng không vô đại thiên. Không tội phước không tổn ích, trong tánh tịch diệt chớ hỏi tìm. Xưa nay gương bụi chưa hề lâu, hôm nay ta cần giải phân tích. Ai vô niệm, ai vô sanh? Nếu thật vô sanh, chẳng gì sanh. Gọi người gỗ đến hỏi lý trên, siêng tu Phật đạo sớm muộn thành. Buông tứ đại chớ nắm giữ, ăn uống tùy duyên tánh tịch diệt. Các hành vô thường hết thảy không, chính là Như Lai đại viên giác. Những lời ấy hiển chân thừa, ai không đồng ý hãy cứ hỏi. Chỉ thẳng căn nguyên Phật sở ấn, vạch lá tìm cành ta chẳng thể. Như ý châu người không biết, rằng có thể được Như Lai tạng. Sáu loại thần thông không bất không, viên châu sáng ngời sắc phi sắc. Tịnh ngũ nhãn đắc ngũ lực, tu chứng bằng không khó suy lường. Hình dáng trong gương thấy đâu khó, nhưng trăng dưới nước sao múc đây. Thường độc hành, thường độc bộ, ai chứng cùng đi niết bàn lộ. Giai điệu cổ xưa tiếng thanh cao, dáng gầy trực tâm ai thèm ngắm. Đệ tử Phật miệng xưng bần, đích thật thân nghèo đạo chẳng bần. Bởi nghèo thân luôn mặc áo vá, còn đạo tâm ẩn vô giá trân. Vô giá trân dùng vô tận, lợi vật ứng cơ chẳng keo tiếc. Tam thân tứ trí thể viên dung, bát giải lục thông tâm địa ấn. Thượng nghe một, hiểu tất cả, trung hạ học nhiều nghi cũng lắm. Chỉ cần rũ bỏ quần áo dơ, sao phải rêu rao khoe tinh tấn. Kệ ai chửi, mặc ai chê, cầm lửa đốt trời tự chuốc khổ. Ta nghe giống như uống cam lộ, tiêu tan đốn nhập chẳng nghĩ bàn. Quán lời ác là công đức, tức sẽ trở thành thiện tri thức. Chớ vì chê trách khởi oán hờn, sao hiện vô sanh từ nhẫn lực. Tông cũng thông, thuyết cũng thông, định tuệ viên minh chẳng trệ không. Chẳng riêng ta nay một mình hiểu, hằng xa chư Phật thể giai đồng. Sư Tử Hống thuyết vô ý, trăm thú nghe xong xé óc não. Voi chạy bôn ba mất dáng uy, trời rồng lặng ngóng sanh hoan hỷ. Qua sông biển trèo non suối, tầm sư vấn đạo vì tham thiền. Từ lúc biết được Tào Khê lộ, mới rõ sanh tử chẳng liên quan. Đi cũng thiền, ngồi cũng thiền, nói im động tĩnh thể an nhiên. Dẫu gặp gươm đao vẫn thản thản, dù bị thuốc độc cũng nhàn nhàn. Thầy tôi xưa thấy Nhiên Đăng Phật, nhiều kiếp từng làm nhẫn nhục tiên. Bao lần sanh, bao lần tử, sanh tử dằn dặc vô định chỉ. Từ khi đốn ngộ liễu vô sanh, vinh nhục hà tất phải buồn vui. Vào rừng sâu trú tĩnh mịch, ẩn dật non cao dưới cội tùng. Nhàn nhã tĩnh tọa giả tăng gia, tĩnh mịch an cư thật tiêu dao. Giác liền hiểu chẳng thi công, tất cả hữu vi pháp bất đồng. Trụ tướng bố thí sanh thiên phước, ví như dương tên bắn hư không. Khi lực hết tên rơi xuống, chuốc lấy đời sau không như ý. Chẳng bằng vô vi thật tướng môn, một bước vào thẳng Như Lai địa. Chỉ lấy gốc lo chi ngọn, như tịnh lưu ly chứa bảo nguyệt.
Khi nào hiểu thấu như ý châu, tự lợi lợi tha mãi chẳng kiệt. Sông trăng chiếu, tùng gió thổi, đêm dài thanh vắng phải làm gì? Phật tánh giới châu tâm địa ấn, mây hơi sương khói khoác làm y. Bát phục rồng, trượng hàng cọp, hai khoen móc vàng kêu len keng. Đâu phải pháp khí không tung tích, Như Lai tích trượng đích thân truyền. Chẳng cầu chân, chẳng đoạn vọng, biết rõ hai pháp không vô tướng. Vô tướng vô không, vô bất không, tức là Như Lai chân thật tướng. Gương tâm sáng soi vô ngại, quánh triệt thâm thẳm châu xa giới. Muôn hình vạn vẻ hiện ở trong, viên châu sáng ngời phi nội ngoại. Rơi vào không bát nhân quả, lỗ mãn phóng đảng chiêu ương họa. Bỏ có chấp không, bệnh cũng thế, vì để thoát chìm chui vào lửa. Buông vọng tâm giữ chân lý, buông giữ cái tâm thành xảo ngụy. Học nhân chẳng hiểu dụng tu hành, chân thành nhận giặc làm con quý. Hao pháp tài diệt công đức, tất cả đều do tâm ý thức. Bởi vậy thiền môn đoạn trừ tâm, đốn nhập vô sanh tri kiến lực. Đại trượng phu cầm tuệ kiếm, trí tuệ nhọn bén kim cang lóe. Không chỉ tồi phá ngoại đạo tâm, sớm làm thiên ma sợ khiếp đảm. Nổi sóng pháp đánh trống pháp, kéo mây từ bi rưới cam lộ. Long tượng dẫm bước thấm vô biên, ba thừa năm tánh đều tỉnh ngộ. Ở vùng núi tuyết mọc cỏ mượt, bờ nguyên tinh chế ta thường nếm. Một tánh viên thông tất cả tánh, một pháp bao gồm tất cả pháp. Một trăng hiện khắp tất cả nước, trăng trong bao nước một trăng soi. Chư Phật pháp thân nhập ngã tánh, ngã tánh đồng cộng hợp Như Lai. Một địa đầy đủ hết thảy địa, phi sắc phi tâm phi hành nghiệp. Khảy tay viên thành bát vạn môn, sát na diệt sạch ba kỳ kiếp. Không số hay lời có thể tả, liên quan gì đến linh giác ta. Chẳng thể chê, chẳng thể khen, thể như hư không vô biên tế. Không rời tại xứ thường trạm nhiên, dẫu muốn tìm nó chẳng thấy đâu. Giữ không được, buông chẳng được, trong bất khả đắc được cái gì? Im khi nói khi im, mở cửa đại thí không khóa kín. Có người hỏi tôi giải tông gì? Xin nói là sức đại trí độ. Hoặc đúng hoặc sai người chẳng rõ, nghịch hành thuận hành trời còn khó. Ta sớm đã từng nhiều kiếp tu, chẳng phải nhàn rỗi dối gạt nhau. Dựng pháp tràng, lập tông chỉ, Phật sắc rành rành ở Tàu Khê. Đệ nhất ca diếp thủ truyền đăng, 28 đời ở Tây Thiên. Pháp đông lưu vào đất này, Bồ Đề Đạt Ma là sơ tổ. 6 đời truyền y thiên hạ hay, hậu nhân đắc đạo sao đếm kể. Chân bất lập, vọng bổn không, dẹp hữu lẫn vô bất không không. 20 không môn vốn đừng chấp, nhất tánh Như Lai thể tự động. Tâm là gốc, pháp là trần, cả hai tựa như vết trên gương. Vết dơ trừ sạch sáng hiện dần, quên tâm lẫn pháp tánh là chân. Ôi mạt pháp ác thời thế, chúng sanh phức bạc khó điều chế. Rời thánh xa xăm tà kiến thâm, ma cường pháp nhược lắm oán hại. Nghe giảng Như Lai đốn giáo môn, hận không diệt trừ như ngói vụn. Tạo ở tâm, thân chịu khổ, đừng có kêu oan đổ lỗi người. Muốn không chuốc lấy nghiệp vô gián, chớ bán Như Lai chánh pháp luân. Rừng chiên đàn vô tạp thụ, rậm rạp tùm sư tử trú. Giữa rừng yên tĩnh một mình dạo, chim bay thú chạy đều lánh xa. Sư tử con bước theo sau, 3 tuổi đã gầm hống dữ dội. Dẫu cho giả can theo pháp vương, 100 năm yêu quái há mồm to. Viên đốn giáo chẳng tình người, có nghi do dự cần giải quyết.
Không phải sân tăng thích nhân ngã, tu hành sợ rơi hố đoạn thượng. Sai chẳng sai, đúng chẳng đúng, sai lệch đường tơ mất ngàn dặm. Đúng tức long nữ vụt thành Phật, sai tức thiện tinh đọa địa ngục. Ta thời niên thiếu tầm học vấn, cũng từng xem sớ dò kinh luận. Phân biệt danh tướng chẳng biết dừng, vào biển đếm cát tự nhọc mình, đáng bị Như Lai la quở trách. Đếm trân bảo người có ích gì, từ xưa ngơ ngác hành hư ngụy, bao năm uổng làm phong trần khách. Chủng tánh tà hiểu biết sai, chẳng đạt Như Lai viên đốn giáo. Nhị thừa tinh tấn thiếu đạo tâm, ngoại đạo thông minh vô trí tuệ. Cũng ngu si cũng thơ dại, lầm nắm tay không sanh thật trí. Ngón tay chấp trăng thật uổng công, sáu căn cảnh hiện hư vọng không. Không thấy một pháp tức Như Lai, nên được gọi là quán tự tại. Khi hiểu nghiệp chướng vốn là không, chưa hiểu thì nợ tất phải trả. Đói gặp tiệc vua nào dám ăn, bệnh gặp y vương tránh sao lành. Tại dục hành thiền tri kiến lực, trong lửa sen mọc mãi chẳng hoại. Dũng thí phạm trọng ngộ vô sanh, đã sớm thành Phật hiện ở đây. Sư tử hống vô ý thuyết, than ôi mọi rợ kẻ u mê. Chỉ biết phạm giới chướng bồ đề, chẳng thấy Như Lai khai bí quyết. Có hai tỳ kheo phạm dâm sát, ngài Ubali tăng tội siết. Đại sĩ Tịnh Danh đốn trừ nghi, ví như nắng gắt tan sương tuyết. Bất tư nghị giải thoát lực, diệu dụng hằng sa vô cùng cực. Bốn sự cúng dường chẳng từ nan, muôn lượng hoàng kim cũng tiêu hết. Tan xương nát thịt chưa đủ trả, liễu đạt một câu siêu trăm ức. Pháp Trung Vương tối thắng cao, hằng sa Như Lai đồng cộng chứng. Tôi nay liễu giải như ý châu, những ai tính thọ đều tương ứng. Thấy rất rõ không một vật, cũng không người cũng không Phật. Đại thiên sa giới như bọt biển, hết thảy thánh hiền như điện chớp. Dẫu cho vòng sắt quay trên đầu, định tuệ viên minh mãi chẳng mất. Dẫu trời lạnh trăng chuyển nóng, chúng ma chẳng thể hoại chân thuyết. Xe voi cao ngất chậm chậm tiến, ai thấy bọ ngựa cản đường chưa? Voi lớn không đi lối thỏ con, đại ngộ chẳng chấp việc nhỏ nhen. Chớ đem ống sáo nhìn bầu trời, ai nay chưa hiểu ta nói rõ. Chứng đạo ca. Love.